Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 26 tháng 5 của FPNC với những tin tức nổi bật sau. Căng thẳng gia tăng trên biển, Hàn Quốc dùng thiết bị mới giám sát tàu Trung Quốc. Nga chính thức vận hành máy bay ném bom hạt nhân từ căn cứ Syria. Ông Putin và ông Biden sẽ thảo luận gì trong cuộc họp thượng đỉnh vào tháng 6? Ông Biden xem xét trừng phạt Belarus sau vụ không tặc gây rúng động. Cựu Tổng thống Trump tái xuất mạng xã hội, gọi chính quyền của ông Biden là thảm họa. Người dân Congo hứng chịu thảm họa kép, động đất và núi lửa phun trào. Tất cả sẽ được cập nhật nhanh trong bản tin ngay sau đây. Hoạt động đánh bắt của Trung Quốc ở gần Hàn Quốc đã đặt ra những thách thức an ninh lớn đối với Seoul. Theo một quan chức cấp cao trong chính phủ Hàn Quốc cho biết, đáp trả Hàn Quốc sẽ triển khai trí tuệ nhân tạo AI và máy bay không người lái thực hiện giám sát hàng hải từ năm 2022, trong đó đặc biệt chú ý tới đội tàu Trung Quốc. Cụ thể hơn, trong bài phỏng vấn với báo Mỹ Bloomberg, Bộ trưởng Hải dương và Ngư nghiệp Hàn Quốc Moon Se-hyuk cho biết việc đánh bắt cá bất hợp pháp phải chấm dứt hoàn toàn. Tuyên bố của ông Moon cũng thể hiện sự lo ngại bao trùm của các nước khắp châu Á về hành động ngày càng hung hăng của Bắc Kinh trên các vùng biển. Tàu cá Trung Quốc đã đánh bắt cá gần vùng biển của Hàn Quốc trong nhiều năm. Tuy nhiên, căng thẳng leo thang vào năm 2011 khi một ngư dân trên tàu Trung Quốc bị lực lượng bảo vệ bờ biển Hàn Quốc bắt vì đâm chết một thành viên của lực lượng này. Theo kênh truyền hình KBS của Hàn Quốc, trung bình khoảng 180 tàu Trung Quốc đã xuất hiện mỗi ngày gần biên giới trên biển với Triều Tiên trong tháng trước, nhiều gấp 3 lần so với một năm trước. Hôm thứ Ba ngày 25 tháng 5, Nga cho biết lần đầu tiên họ có khả năng vận hành các máy bay ném bom hạt nhân chiến lược tầm xa từ căn cứ không quân ở Syria, đánh dấu một bước ngoặt mở rộng khả năng cho phép các máy bay này huấn luyện ở các khu vực mới. Được biết, Nga đang vận hành căn cứ Maymim trên bờ biển Địa Trung Hải của Syria, nơi mà trước đây nước này đã tiến hành các cuộc không kích ủng hộ Tổng thống Syria. Bộ Quốc phòng Nga cho biết trong một tuyên bố rằng 3 máy bay ném bom tầm xa Tu-22M3 đã bay đến Maymim. Điều đặc biệt được tiết lộ trong tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga đó là 3 máy bay ném bom Tân Binh sẽ tổ chức các cuộc tập trận ở khu vực địa lý mới trên biển Địa Trung Hải trước khi quay trở lại các sân bay thường trực của họ ở Nga. Họ cho biết các đường băng tại căn cứ đã được làm dài hơn và một trong số chúng đã được nâng cấp cho phép Nga vận hành các loại máy bay từ căn cứ. Nhà Trắng vừa xác nhận cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và người đồng cấp Nga Vladimir Putin sẽ diễn ra tại Geneva, Thụy Sĩ vào ngày 16 tháng 6. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki cho biết thêm, các nhà lãnh đạo sẽ thảo luận nhiều vấn đề cấp bách trong bối cảnh đôi bên tìm cách khôi phục sự ổn định và dễ đoán định trong mối quan hệ Mỹ-Nga. Nhà Trắng đã cử cố vấn an ninh quốc gia ông Jake Sullivan đến Geneva vào tuần này để họp cùng người đồng cấp phía Nga. Các bên đang thảo luận chi tiết chương trình nghị sự cho cuộc gặp thượng đỉnh, được quốc tế quan tâm chờ theo dõi. Phát ngôn viên Điện Kremlin ông Dmitry Peskov cũng xác nhận hai nhà lãnh đạo sẽ gặp thượng đỉnh ở Geneva để thảo luận về mối quan hệ đang gặp nhiều trắc trở giữa hai nước. Điện Kremlin cho hay hai vị Tổng thống Putin và Biden sẽ trao đổi về quan hệ song phương, các vấn đề liên quan đến ổn định hạt nhân chiến lược cùng nhiều chủ đề khác, trong đó có hợp tác chống Covid-19 và giảm thiểu các xung đột khu vực. Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết ông đang xem xét những biện pháp cấm vận Belarus sau vụ nước này ép máy bay Ryanair hạ cánh khẩn cấp. Điều đó đang được chuẩn bị, trích lời ông Biden tiết lộ khi được hỏi Mỹ đang định cấm vận như thế nào đối với Belarus. Phát biểu được đưa ra sau khi các lãnh đạo Liên minh châu Âu EU nhất trí thông qua các biện pháp trừng phạt với Belarus, đồng thời lên án nước này điều tiêm kích buộc máy bay hàng không của hãng hàng không Ryanair hạ cánh xuống Minsk để bắt nhà báo đối lập Roman Protasevich và bạn gái của anh. Ông chủ Nhà Trắng trước đó lên án mạnh mẽ vụ bắt người, gọi đây là sự coi thường tới các thông lệ quốc tế và hoan nghênh các biện pháp trừng phạt của EU. Giới lãnh đạo phương Tây cáo buộc chính quyền Belarus có hành vi không tặc với máy bay châu Âu, trong khi Belarus tuyên bố làm như vậy để đảm bảo an toàn cho chuyến bay, sau khi nhận cảnh báo có mối đe dọa gây nổ phi cơ. Trong một bài đăng blog mới của cựu Tổng thống Donald Trump trên một trang web cá nhân, ông lại gây sốc khi gọi chính quyền của người kế nhiệm Joe Biden là một thảm họa. Nhân cơ hội này, ông Trump cũng không quên giới thiệu về nền tảng truyền thông xã hội do ông xây dựng. Nguyên văn ông Trump viết rằng, tôi chẳng hoạt động điều gì trên các phương tiện truyền thông để yên cho công chúng Mỹ có thể thấy được thảm họa mà chính quyền Biden đã gây ra, và tôi đã làm đúng. Lạm phát, khủng hoảng biên giới, quân đội bị lãng quên của chúng ta, chiến tranh ở Trung Đông, tất cả đều là kết quả của những sai lầm của Biden. Được biết, kể từ khi nhậm chức, Tổng thống Biden đã đảo ngược một số chính sách nhập cư cứng rắn của thời cựu Tổng thống Donald Trump. Từ đây đã dẫn đến một làn sóng di cư lớn dấy lên hàng loạt chỉ trích từ các đảng viên Cộng hòa.
Việc ông Biden xử lý tình hình ở biên giới phía Nam Hoa Kỳ, nơi mà Nhà Trắng nhiều lần gọi là thách thức sống còn của con người, đã bị các nhà phê bình tố cáo là tạo ra một cuộc khủng hoảng di cư. Ngoại trưởng Anh Antony Blinken hôm 25 tháng 5 cho biết, Mỹ sẽ viện trợ kinh tế thêm 75 triệu đô la cho người Palestine trong năm 2021, thêm 5,5 triệu đô la cứu trợ khẩn cấp sau thảm họa ở dải Gaza và thêm 32 triệu đô la cho các tổ chức y tế mà Liên Hợp Quốc điều hành ở đây. Tuyên bố về các khoản viện trợ được Ngoại trưởng Blinken đưa ra trong chuyến công du đến bờ Tây nhằm giúp cho Gaza tái thiết lại thành phố sau khi Israel và Hamas ký kết lệnh ngừng bắn. Ông Blinken cho biết, tôi nói điều này với tư cách một người cha, rằng không đứa trẻ nào ở Israel, Palestine hay Hoa Kỳ chỉ là số liệu thống kê. Chúng ta biết rằng có nhiều hậu quả nặng nề về nhân mạng khi xung đột vượt khỏi tầm kiểm soát. Vì vậy, chúng ta quyết tâm tránh điều đó xảy ra. Ngoại trưởng Blinken nhấn mạnh sẽ hỗ trợ đảm bảo Hamas không trục lợi từ các khoản viện trợ của Mỹ. Washington vốn xem Hamas là nhóm vũ trang cực đoan. Trước đó ở Jerusalem, Thủ tướng Israel ông Benjamin Netanyahu cũng đã đón tiếp Ngoại trưởng Mỹ và khẳng định rằng nếu Hamas phá vỡ sự ổn định và lại tấn công Israel, đòn phản công của chúng tôi sẽ vô cùng mạnh mẽ. Và chúng ta đã thảo luận những cách thức hợp tác để ngăn chặn Hamas tiếp tục trang bị vũ khí và phương tiện chiến tranh. Sau chuyến thăm đến điểm nóng ở Israel và bờ Tây, Ngoại trưởng Mỹ sẽ tiếp tục công du đến đảo Cairo và Jordan. Một thông tin sốc vừa được Reuters công bố cho thấy các cơ quan an ninh tình báo của Vương quốc Anh đã bị cáo buộc vi phạm nhân quyền sau khi lén lút thu thập một lượng lớn thông tin liên lạc. Cụ thể hơn, nước Anh đã vi phạm quyền được tôn trọng đối với thông tin liên lạc thuộc về đời sống riêng tư và gia đình, cũng như quyền tự do ngôn luận với số lượng thông tin bị chặn xuất bản. Tòa án Nhân quyền châu Âu đã ra phán quyết vào hôm 25 tháng 5 rằng cơ quan tình báo Anh GCHQ đã vi phạm điều cơ bản của nhân quyền bằng việc chặn và thu thập một lượng lớn thông tin liên lạc. Chưa dừng lại ở đó, tiết lộ từ cựu nhân viên hợp đồng của Cơ quan An ninh Quốc gia Mỹ NSA, Edward Snowden, cho thấy các cơ quan gián điệp của Anh và Mỹ bao gồm cả GCHQ và NSA đang thu thập một lượng lớn thông tin liên lạc từ khắp nơi trên thế giới. Các nhà vận động quyền tự do dân sự muốn đưa vụ việc ra ánh sáng vì họ cho rằng hành động này là thiếu sự giám sát của luật pháp quốc tế. Trong khi đó, chính phủ nước Anh lập luận rằng việc kiểm soát hàng loạt dữ liệu thông tin trên diện rộng là rất quan trọng đối với an ninh quốc gia và đã cho phép đất nước phát hiện ra các mối đe dọa. Bộ Nội vụ Anh hiện chưa có bình luận gì về quyết định của tòa án. Các nhà điều tra Ý đang điều tra về vụ rơi cáp treo thảm khốc ở hồ Major hôm 23 tháng 5, khiến cho 14 người thiệt mạng. Chiều hôm đó, cabin cáp treo chở 15 người đã đi đến gần ga cuối trên đỉnh núi cao 1.500 m thì bất ngờ bị trôi về phía sau. Cabin trượt dài hàng trăm mét ở độ cao hơn 12 mét, sau đó va vào trụ cáp và lao xuống đất. Tiếp đó, cabin đâm mạnh xuống sườn núi khiến cho một số người bên trong văng ra ngoài. Nó tiếp tục lăn nhiều vòng trước khi mắc vào rừng thông. Tổng cộng là 14 người thiệt mạng, chỉ có một bé trai 5 tuổi sống sót nhờ được bố ôm chặt vào lòng. Điều tra sơ bộ cho thấy tai nạn cáp treo xảy ra do cáp bị đứt và phanh khẩn cấp bị hỏng. Công tố viên địa phương cho biết một dây cáp bị đứt và xe cáp trượt về phía thung lũng mà không được hệ thống phanh dừng lại. Chúng tôi đang cố gắng xác định tại sao điều này xảy ra và vì cái gì đã gặp trục trặc trước. Các điều tra viên cũng đang xem xét các cáo buộc có thể đưa ra đối với đơn vị vận hành tuyến cáp treo, công ty bảo trì và các tổ chức khác. Các cáo buộc có thể bao gồm ngộ sát, vô ý gây chết người và vi phạm các biện pháp an toàn dẫn đến thảm họa giao thông. Một trận động đất ở biên giới hai quốc gia châu Phi là Congo và Rwanda đã làm rung chuyển thành phố Goma vào khoảng 11 giờ sáng ngày 25 tháng 5, khiến cho người dân càng thêm hoảng sợ. Vì trước đó 3 ngày, hàng chục người đã bị thiệt mạng và khoảng 17 ngôi làng đã bị phá hủy khi núi lửa phun trào. Động đất hôm qua mạnh 5,3 độ, kéo theo khoảng 100 đợt dư chấn khác. Hậu quả khiến nhiều tòa nhà ở thành phố Goma bị tàn phá. Một nhân chứng cho biết ít nhất là 3 người được đưa ra từ đống đổ nát và chuyển tới bệnh viện. Trước đó vào ngày 24 tháng 5, thành phố Goma và Congo cũng hứng chịu khoảng 120 đợt rung lắc. Thiên tai liên tục bủa vây thành phố 2 triệu dân này khi núi lửa Nyiragongo đã thức giấc vào thứ Bảy tuần trước. Đây là một trong những ngọn núi lửa nguy hiểm nhất thế giới. Lần phun trào trước đó là vào năm 2012 đã khiến cho hàng trăm người thiệt mạng và hơn 120.000 người mất nhà cửa. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.